Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 26 tháng 11. Thưa quý vị, Trung Quốc luôn được truyền thông nhắc đến với các hành động đôi khi hung hăng, đôi khi khiến các nước khác phải e dè lo ngại. Điều này gây không ít hiềm khích giữa các quốc gia. Mới đây không chỉ Mỹ mà còn có Philippines và Úc cũng đã lên tiếng chỉ trích chính quyền Bắc Kinh. Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FBNC hôm nay để tìm hiểu nguyên nhân gì lại khiến cho Trung Quốc được gọi tên. Chính trường hôm nay tăng nhiệt với loạt diễn biến mới nhất liên quan Trung Quốc. Truyền thông Úc đưa tin tàu do thám TAP 815 Trung Quốc đã tiến vào vùng đặc quyền kinh tế ngoài khơi thành phố Darwin, miền Bắc nước này từ hồi tháng 8. Hành trình của con tàu quanh bờ biển Úc kéo dài khoảng 3 tuần, đi qua những khu vực có các căn cứ quân sự nhạy cảm của nước này, dường như để thu thập dữ liệu tình báo điện tử từ các cơ sở đó. Thủ tướng Scott Morrison cho hay con tàu tuy di chuyển hợp lệ và không đi vào lãnh thổ của Úc, nhưng nước này vẫn theo dõi mọi chuyển động của nó. Trong khi đó, Reuters đưa tin Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton hôm ngày 26 tháng 11 lên tiếng chỉ trích Trung Quốc. Phát biểu tại sự kiện do Câu lạc bộ Báo chí Quốc gia Úc tổ chức tại Canberra, ông Dutton nói các động thái gây hấn của Bắc Kinh gần đây là bằng chứng của việc lời nói bất nhất với việc làm. Ông kể ra các hành động quân sự hóa của Trung Quốc tại Biển Đông, căng thẳng gần đây với Đài Loan cũng như việc thông qua luật an ninh quốc gia tại Hồng Kông. Ông Dutton khẳng định những hành động đáng lo ngại này trái ngược với những lời kêu gọi hòa bình và thịnh vượng của Bắc Kinh. Đáp lại, Đại sứ quán Trung Quốc tại Canberra chỉ trích ông Dutton xuyên tạc chính sách đối ngoại của Trung Quốc và thổi bùng xung đột chia rẽ. Không chỉ Úc, mới đây, Manila đã gằn giọng với Bắc Kinh. Philippines yêu cầu tàu hải cảnh của Trung Quốc phải rút khỏi khu vực bãi cỏ mây. Thực thể này là một phần của quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam, nhưng đang bị Philippines kiểm soát trái phép. Cụ thể, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana gọi Trung Quốc là kẻ xâm phạm, yêu cầu nước này rút tàu hải cảnh khỏi khu vực và chấm dứt hành vi cản trở tàu tiếp vận của Philippines. Vị này còn dẫn phát quyết năm 2016 của Tòa trọng tài thường trực, trong đó khẳng định yêu sách chủ quyền của Trung Quốc với 90% diện tích Biển Đông là phi lý. Trước đó, Philippines cáo buộc tàu hải cảnh Trung Quốc quấy rối và xịt vòi rồng vào tàu tiếp tế nước này. Vụ việc xảy ra vào ngày 16 tháng 11 trên Biển Đông khi tàu Philippines tiếp tế cho binh sĩ bị mắc cạn ở bãi cỏ mây. Cũng trong ngày hôm nay, 5 nghị sĩ Hạ viện Mỹ đang có chuyến thăm bất ngờ đến Đài Loan. Đây là lần thứ hai chỉ trong vòng 1 tháng các nhà lập pháp Mỹ thăm hòn đảo này. Theo Viện Mỹ ở Đài Loan, trên thực tế có vai trò như đại sứ quán, phái đoàn đang thăm hòn đảo bao gồm Mark Takano, Chủ tịch Ủy ban Hạ viện về cựu chiến binh và 4 nghị sĩ khác. Họ dự kiến về nước vào hôm nay. Trên tin Taiwan News cho biết, Giám đốc Viện Mỹ tại Đài Loan, bà Sandra Olkert đã chỉ trích các hành động gây hấn của Trung Quốc với Đài Loan. Bà tin rằng các hoạt động quân sự khiêu khích của Trung Quốc gần hòn đảo gây bất ổn khu vực và làm tăng nguy cơ xảy ra xung đột. Ngoài ra, Bắc Kinh cũng đang kiềm tỏa Đài Loan tham gia các tổ chức quốc tế, theo CNA đưa tin. Bà Olkert nhắc lại cam kết của Mỹ duy trì khả năng tự vệ của Đài Loan. Hòa bình và ổn định ở eo biển cũng rất quan trọng đối với an ninh của khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, bà nói hôm ngày 26 tháng 11. Chuyến thăm diễn ra khi Trung Quốc tăng cường gây sức ép chính trị và quân sự tới hòn đảo tự trị, trong khi chính quyền bà Thái Anh Văn thề sẽ bảo vệ dân chủ và tự do. Trong lần trước, quan chức Mỹ đến hòn đảo vào đầu tháng này, quân đội Trung Quốc đã tiến hành tuần tra sẵn sàng chiến đấu. Quý vị đang theo dõi Điểm tin quốc tế. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Truyền thông quốc tế cho biết Trung Quốc đang phát triển một lò phản ứng hạt nhân để chinh phục mặt trăng và sao Hỏa. Lò phản ứng này có thể tạo ra 1 megawatt điện năng, mạnh mẽ hơn gấp 100 lần so với thiết bị của NASA, dùng để đưa con người trở lại mặt trăng vào năm 2030. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng vào lúc 14 giờ 30 phút trên kênh FBNC để biết thêm chi tiết. Cũng liên quan đến Trung Quốc, một quan chức Trung Quốc vừa được bầu vào vai trò giám sát tại cơ quan chống tội phạm toàn cầu Interpol, bất chấp sự phản đối của các nhóm nhân quyền và các nhà lập pháp từ 20 quốc gia. Ông Hu Bingchen, Phó Tổng Giám đốc Bộ phận Điều phối Quốc tế của Bộ Công an Trung Quốc, hôm thứ Năm ngày 25 tháng 11 đã giành được một trong 2 ghế đại diện cho châu Á trong Ủy ban điều hành của cơ quan. Tại Đức, Đảng Dân Chủ Tự Do, gọi tắt là FDP, và Đảng Xanh đã công bố thỏa thuận thành lập chính phủ mới. Ông Olaf Scholz hiện là Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Tài chính, sẽ kế nhiệm Thủ tướng Angela Merkel. Đáng chú ý là các vị trí chủ chốt trong nội các mới của Đức đều do những người có quan điểm cứng rắn với Trung Quốc nắm giữ.
FBNC đã cập nhật thông tin này ở bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ. Quý vị có thể xem lại để tìm hiểu thêm vụ việc. Trong một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Nga vừa qua cho biết, quân đội nước này đang theo dõi sát sao tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường của Mỹ. Được biết, con tàu được hạm đội 6 của Mỹ điều động tiến vào Biển Đen để thực hiện chuyến tuần tra chung định kỳ với các đồng minh NATO. Trước đó một ngày, Nga công bố đã tiến hành các cuộc tập trận quân sự ở khu vực với sự tham gia của dàn chiến cơ và tàu chiến tân tiến. Theo nguồn tin của Reuters mới đây cho biết, Tổng thống Vladimir Putin đang làm mọi cách để thúc đẩy một cuộc hội đàm thượng đỉnh Mỹ-Nga. Đây cũng chính là lý do đằng sau việc Nga rầm rộ điều binh đến biên giới nước láng giềng Ukraine trong thời gian gần đây. Theo hai vị giới chức giấu tên, ông Putin đang muốn làm căng như thể Moscow sắp xâm lược Ukraine để Mỹ nóng ruột và nhanh chóng tổ chức một cuộc hội đàm thượng đỉnh Mỹ-Nga. Thưa quý vị, chính phủ Ethiopia hôm thứ Năm ngày 25 tháng 11 đã cảnh báo các quan chức Hoa Kỳ và đại sứ quán ở thủ đô Addis Ababa của Ethiopia phải kiềm chế không lan truyền thông tin sai lệch về nước họ. Hành động của chính phủ Ethiopia được đưa ra sau khi đại sứ quán Mỹ vào hôm ngày thứ Hai tuần này đã cảnh báo rằng một cuộc tấn công sắp xảy ra ở thủ đô Addis Ababa. Mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết trong một cuộc họp báo thường kỳ rằng nước này đang rất lo ngại về các cuộc tấn công nhắm vào công dân và doanh nghiệp Trung Quốc tại Solomon, một quốc đảo ở châu Đại Dương. Ông Triệu cũng cho biết là Bắc Kinh ủng hộ các nỗ lực của chính quyền Solomon nhằm chấm dứt sự bạo lực và hỗn loạn hiện nay. Theo truyền thông nhà nước Syria báo cáo ngày 24 tháng 11, Israel oanh kích miền trung Syria và đã khiến 2 dân thường thiệt mạng và 7 người khác bị thương. Lực lượng phòng không Syria đã nỗ lực ngăn chặn đòn oanh kích trên bầu trời của thành phố Homs. Bên cạnh người dân, thì 6 binh sĩ Syria cũng đã bị thương. Có thể thấy đại dịch hiện vẫn còn diễn biến phức tạp. Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo sẽ tổ chức cuộc họp mặt vì lo ngại biến chủng virus mới phát hiện ở Nam Phi. Đến tối ngày 25 tháng 11, thế giới ghi nhận khoảng 50 ca nhiễm biến chủng này. Hồng Kông cũng có một ca bệnh là một người từ Nam Phi trở về đặc khu. Tuy nhiên, để phòng tránh diễn biến khó lường của đại dịch, Anh Quốc đã đưa thêm 6 quốc gia châu Phi vào danh sách đỏ hạn chế di chuyển và hoãn các chuyến bay đi và đến nơi đó. Cùng ngày, Israel cũng thông báo đưa một loạt quốc gia ở miền Nam châu Phi vào diện cảnh báo đỏ liên quan đến dịch bệnh COVID-19. Vừa qua, Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa cho biết nước này sẽ áp dụng lại các biện pháp hạn chế phòng chống dịch để ngăn chặn sự gia tăng số ca mắc trong thời gian gần đây. Theo đó, kể từ đầu tháng 12, tất cả du khách nước ngoài khi nhập cảnh vào nước này sẽ phải xuất trình giấy xét nghiệm âm tính. FBC đã cập nhật thông tin này ở bản tin trưa phát sóng lúc 12 giờ. Quý vị có thể theo dõi lại để biết thêm chi tiết. Cũng tại châu Âu, mới đây, đài truyền hình Séc đưa tin do tình trạng gia tăng đột biến số ca mắc mới, chính phủ nước này đã ban bố tình trạng khẩn cấp kéo dài 30 ngày. Các nhà hàng, quán bar và câu lạc bộ kể từ ngày 26 tháng 11 sẽ phải đóng cửa vào lúc 22 giờ hàng ngày và sẽ phải hạn chế các hoạt động tụ tập. Tại Nga, các quan chức cho biết vụ nổ kinh hoàng tại khu mỏ than Tây Nam Siberia hôm ngày 25 tháng 11 đã khiến 52 thợ mỏ và những người cứu hộ thiệt mạng ở độ sâu cách 250 mét dưới lòng đất. Tổng cộng có 285 người có mặt trong mỏ than khi vụ nổ xảy ra. Lực lượng cứu hộ đã cứu sống 239 thợ mỏ, 49 người trong số họ bị thương. Theo Reuters, vào tuần trước, 2 triệu người Mỹ đã tiêm vaccine mũi tăng cường với tốc độ kỷ lục, ngay sau khi chính quyền Tổng thống Joe Biden khuyến khích. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh, có hơn 6 triệu người đã tiêm vaccine tăng cường của một trong 3 loại vaccine COVID-19 đã được phê duyệt vào tuần trước. Reuters đưa tin thủ đô của Iran đang chịu tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng, khói bụi che lấp tầm nhìn vào 2 ngày 23 đến 24 tháng 11. Các tòa nhà cao tầng như chìm khuất trong màn sương khói, còn người đi đường thì cảm thấy như bị bóp nghẹt. Tehran đã ghi nhận 13 ngày liên tiếp có mức độ cao của các chất ô nhiễm lớn trong không khí. Một thông tin thú vị, thưa quý vị, mới đây Ai Cập đã mở đại lộ nhân sư 3.000 năm tuổi ở thành phố cổ Thebes. Đại lộ này đã được các nhà khảo cổ học Ai Cập nỗ lực không ngừng để khai quật trong hơn 7 thập kỷ qua. Đại lộ có chiều dài gần 3 km, rộng 76 m, nối liền đền Karnak với đền Luxor ở thành phố cổ Thebes. Thưa quý vị, tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế đáng quan tâm.
Thưa quý vị, trong chuyến thăm tới Thổ Nhĩ Kỳ mới đây của Hoàng tử các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, hai nước đã ký kết hàng loạt thỏa thuận hợp tác trên nhiều lĩnh vực như là đầu tư, phát triển công nghệ và đảm bảo an toàn năng lượng. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh hai bên đang muốn hàn gắn quan hệ đã sứt mẻ nhiều trong thời gian vừa qua. Trong cuộc gặp với các nghiệp đoàn lao động mới đây, Thủ tướng Nhật Fumio Kishida đã đề xuất tăng lương tối thiểu lên 3% vào năm 2022. Nguyên nhân là lạm phát thời gian qua khiến người lao động phải bỏ ra nhiều tiền hơn để duy trì các nhu cầu cơ bản hàng ngày. Đây là lần đầu tiên trong 4 năm chính phủ đề xuất tăng lương như vậy. Bộ trưởng Tài chính Thái Lan mới đây cho biết chính phủ nước này có kế hoạch chi 2,28 tỷ đô la để hỗ trợ người nông dân trồng lúa, trong bối cảnh giá gạo liên tục rớt xuống mức thấp cùng hàng loạt ảnh hưởng tiêu cực khác. Theo kế hoạch, chính phủ sẽ cho nông dân vay với lãi suất ưu đãi, tùy vào những thiệt hại phải gánh chịu mà mỗi hộ nông dân được vay một khoản tiền khác nhau. Hãng hàng không khổng lồ Cathay Pacific mới đây thông báo họ sẽ cắt giảm bớt các chuyến bay tới Hồng Kông bắt đầu từ đầu tháng sau. Lý do là đặc khu kinh tế này vẫn giữ nguyên các quy định vô cùng khắt khe về người nhập cảnh. Hiện nay mọi du khách đều phải cách ly bắt buộc 21 ngày, trừ một số ít trường hợp đặc biệt. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Tiếp tục chương trình sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày. Thưa quý vị, mới đây, Billboard đã chính thức công bố danh sách nghệ sĩ vĩ đại nhất trong lịch sử Billboard Hot 100. Kết quả được đánh giá là dựa trên số lần các nghệ sĩ lọt top 10 cũng như là giữ vị trí đầu bảng trên bảng xếp hạng danh giá này. Theo đó, The Beatles vẫn giữ vững ngôi vương, trở thành nghệ sĩ vĩ đại nhất mọi thời đại, và The Beatles cũng là từ khóa đáng chú ý hôm nay với hơn 100.000 lượt tìm kiếm. Huyền thoại The Beatles thiết lập kỷ lục khủng với 20 ca khúc từng dẫn đầu bảng xếp hạng và 34 ca khúc lọt top 10. Cho đến nay thì The Beatles cũng là nghệ sĩ duy nhất làm được điều này. Trước đó, Billboard cũng đã từng công bố ban nhạc người Anh là nghệ sĩ vĩ đại nhất vào năm 2008, 2013 và 2018. Ở vị trí thứ hai là nữ hoàng nhạc pop Madonna với tổng cộng 38 lần góp mặt trong top 10 của bảng xếp hạng Hot 100. Cô cũng lập kỷ lục khi là nữ nghệ sĩ xuất hiện nhiều nhất trên bảng xếp hạng này. Ngoài ra, nhiều nghệ sĩ đình đám cũng có mặt trong Top 100 do Billboard đánh giá, trong đó có Taylor Swift vị trí số 21, Maroon 5 vị trí số 24, Bruno Mars vị trí số 29 và Justin Bieber vị trí số 38. Cảm ơn tất cả quý vị đã giữ kênh, và trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với phần giải trí cuối ngày. Trong trang phục màu bạc và đôi giày cowboy bội quen thuộc của mình, Alan Robert, người được biết đến với biệt danh là người nhện Pháp, đã chinh phục tòa nhà 39 tầng ở Frankfurt trong tuần qua mà không cần dây thừng hay hỗ trợ kỹ thuật nào khác. Sau lần lên đỉnh thành công này, người nhện 60 tuổi nói với các phóng viên rằng ông muốn nâng cao nhận thức của cộng đồng về biến đổi khí hậu. Ông gọi kết quả của hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26 ở Glasgow gần đây là đáng thất vọng. Kể từ khi lần đầu leo lên một cao ốc ở Chicago năm 30 tuổi, ông Alan Robert đã chinh phục hàng trăm tòa nhà chọc trời khác, bao gồm Burj Khalifa ở Dubai bằng tay không. Ông thường bị lực lượng an ninh địa phương bắt giữ vì leo mà không xin phép, nhưng ông nói niềm đam mê trong ông chưa bao giờ tắt. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.